Xin chào các bạn, chúng ta lại gặp nhau trong một câu chuyện đầy ý nghĩa về cuộc sống và cách mỗi người lựa chọn hướng đi riêng cho mình. Trong xã hội hiện đại, khi mà những quan điểm sống ngày càng đa dạng, việc làm chấp nhận và tôn trọng sự khác biệt trở thành một điều vô cùng quan trọng. Hôm nay, tôi muốn kể cho các bạn nghe về Min, một chàng trai trẻ với lối sống tự tại, hiện đại và luôn tin vào giá trị của bản thân. Câu chuyện của Minh không chỉ là hành trình bảo vệ điểm sống của mình, mà còn là bài học về sự mạnh mẽ trước những lời chỉ trích, sự khác biệt và cách vượt qua định kiến xã hội. Hãy cùng tôi theo dõi câu chuyện này để thấy rằng dù cuộc sống còn nhiều thử thách, nhưng nếu bạn sống đúng với giá trị của mình, thì bạn sẽ luôn tìm được hạnh phúc và sự bình yên. Chúng ta ai cũng có những quan điểm sống riêng của mình, nó làm nên những giá trị đặc biệt cho bản thân. Tùy vào từng tình huống, từng vấn đề mà chúng ta có những cách nhìn, cách giải quyết khác nhau. Quan điểm sống của bạn có bị người khác chê bai và lên án không? Có một vài người thích quan trọng hóa những gì họ nghe thấy được từ những người xung quanh và không ngừng lên tiếng ca thán về cách sống và thái độ của người khác. Quan điểm sống của mỗi người đều khác nhau, thậm chí trái ngược nhau, nhưng đó là quyền tự do của mỗi người và không ai có thể bắt bẻ được. Chỉ cần thái độ sống, quan điểm sống của bạn không xâm phạm quyền lợi và sự riêng tư của người khác, cũng như không vi phạm pháp luật, thì bạn có thể yên tâm để sống chung với nó. Bạn đừng quan tâm đến những người chỉ trích quan điểm sống của bạn, chỉ vì họ không dám sống như cách bạn sống. Nhiều người lên án sống thử, sống chung trước hôn nhân, nhưng bản thân họ vẫn không cưỡng lại được sức hấp dẫn của nó. Nhiều người chấp nhận những điều mới mẻ hiện đại trong cuộc sống của mình, dẫn đến rất nhiều người lên tiếng chỉ trích. Dạy con theo phương pháp phương Tây để con tự lập và rèn luyện khả năng tự quyết định cuộc đời của nó. Nhiều người cho rằng như vậy sẽ khiến cho con cái xa cách cha mẹ. Nhưng thực sự, đó là cách giáo dục tốt để con có thể hòa đồng vào cuộc sống và làm chủ cuộc đời của nó. Sự bảo bọc của cha mẹ là không cần thiết nếu con cái đã đến tuổi trưởng thành và muốn đi theo con đường riêng của nó. Đừng hạn chế những điều mà con bạn có thể làm được. Hãy để chúng được tự do làm những việc chúng muốn. Quan điểm sống của mỗi người khác nhau và không nhất thiết phải cùng hướng về một điểm chung, bởi vì chúng ta là những cá nhân khác biệt. Mỗi người đều có cách nhìn nhận và đánh giá cuộc sống khác nhau. Có thể với bạn như thế là tốt, nhưng với người khác, nó lại chưa đáp ứng được yêu cầu của họ. Cũng giống như bạn muốn con phải răm rắp nghe lời, trong khi đó hàng xóm của bạn lại để con tự do quyết định đường đi của chúng. Thế nên, đừng bao giờ đánh giá quan điểm sống của người này người kia, trừ khi nó lệch lạc và sai trái. Nhiều người cho rằng thế hệ trẻ ngày nay có quan điểm sống lệch lạc, thích hưởng thụ và trông chờ vào người khác. Điều này không đúng. Với đa số những bạn trẻ hiện nay, ai cũng muốn tìm được công việc và sống theo sở thích của mình. Không dựa dẫm vào cha mẹ là điều mà khá nhiều bạn trẻ hiện nay hướng đến. Đừng vội lên án quan điểm sống của người khác khi bạn chưa được chứng kiến họ sống như thế nào. Bởi vì quan điểm sống là một chuyện, lối sống là một chuyện khác. Quan điểm sống của bạn như thế nào? Bạn có thể nói cho người khác biết được không?